Chút. Hết tiền rồi. Làm thế nào bây giờ? Tháng nào cũng cháy túi. Tôi sẽ nói với bạn 3 cách đơn giản nhất khiến bạn nghèo đi mà hàng tỷ người vẫn thực hiện chúng mỗi ngày. 1. Nghĩ rằng ít tiền thì quản lý làm gì, cứ đợi đến khi có nhiều tiền thì mới học cách kiểm soát tài chính. 2. Bỏ qua những khoản chi nhỏ, bởi vì nó nhỏ mà. Một cốc trà sữa 50.000 đã bằng 1/5 thu nhập tháng bay hơi. 3. Luôn tự nhắc bản thân rằng đã kiếm tiền vất vả rồi thì cần phải được tận hưởng, tự thưởng cho bản thân. Hết lúa Chúa lại ban. Đây chỉ là cách tặc lưỡi để có thể tiêu dùng một cách không kiểm soát mà thôi. Nhưng nếu đã cháy ví thì phải làm sao? Đừng lo, F88 luôn có sẵn hạn mức khi bạn cần xoay vốn. Mở ngay My F88 để check hạn mức ngay. Có hạn mức rồi này. Đừng để tài chính là nỗi lo thường trực mỗi cuối tháng. Hãy kiểm soát tài chính một cách thông minh.